Chào các bạn, đây là cái thùng ong có cái tổ ong nó tự bay vào làm tổ các bạn. Cái này là mình làm thùng ong này bằng thùng xốp trắng xi măng. Hôm nay thì mình mở ra để mình xem cái tổ ong như thế nào và mình sửa lại cái bánh tổ bên trong đó các bạn. Đây là cái đàn ong nó tự chia đàn bên ngoài rồi nó bay vào làm tổ cái thùng này. Thì lúc trước mình có nuôi ong các bạn, nhưng mà do đàn ong này nó bị trúng thuốc rồi nó bỏ đi á, mình bỏ cái thùng không đây nè, tự nó vô nó làm tổ luôn. Những con ong này là ong mật nha các bạn. Ở chỗ mình thì những con ong mật này nó làm tổ trong cây trụ điện bằng xi măng đó các bạn. Nên mình làm thùng xốp trám xi măng này thì nó rất giống với điều kiện bên ngoài tự nhiên của nó, nên nó tự bay vào làm tổ. Thì ở chỗ mình thì mình cũng nuôi lâu rồi các bạn. Từ trước tới giờ thì cũng rất là nhiều đàn vào làm tổ trong thùng xốp trắng xi măng này. Chắc có thể nói là trên chục đàn rồi. Đây, cái tổ này nó có sáp, có nhộng luôn rồi. Nếu mà các bạn phát hiện sớm thì mình canh cái lúc nó chưa có nhộng, mình viện cầu cho nó thì đàn sẽ rất là nhanh lên. Còn nếu mình để có cầu nhộng như vậy thì mình chịu cực sửa bánh tổ lại thôi. Cái này thì mình phải cho nó một ít khói để nó hiền lại các bạn. Mình sửa bánh tổ nó rất là hung dữ. Đây, chỗ mình đang là cái mùa mật nên ong nó có mật vít nắp hết rồi nè. Sáp trắng tươi luôn. Cũng tùy theo mùa thôi các bạn, có mùa sáp nó màu vàng, có mùa sáp nó lại màu trắng. Cái này nó làm dính trên cái manh bao trên này nè. Mình lấy miếng ngăn ra. Cái này mình sẽ gỡ từ từ thôi các bạn, chứ để mình gỡ hết cái manh bao này thì nó rớt cái bánh tổ này xuống, nó dập nhộng ong non hết rồi. Nếu mà các bạn có cầu nhộng để thay thì rất là dễ, còn không thì mình sửa từng bánh tổ này cũng được, nhưng mà nó hơi cực hơn chút xíu thôi. Bây giờ mình sẽ cắt dời những cái bánh tổ này ra thôi. Cái này thì cũng đơn giản thôi các bạn, mình chỉ việc cắt ra rồi mình gắn vô một cái khung cầu thôi. Nếu các bạn có một cái khung cầu ong thì mà có nhộng, có thùng nuôi sẵn thì mình lấy cái cầu nhộng đó mình bỏ qua đây thì nó rất là nhanh. Còn không thì mình ghép cái này vô từng khung cầu lại thì nó hơi mất thời gian chút. Với lại mình làm như vậy thì mình phải nhốt chúa, còn nếu mình có cầu nhộng sẵn thì mình không cần phải nhốt chúa luôn các bạn. Sáp trắng tươi luôn. Đối với loài ong mật này thì mình phải có một chút khói thì nó mới hiền được các bạn. Mình sửa bánh tổ như vậy thì nó rất là hung dữ, tại mình làm dập cái phần con non của nó, với mình động tổ nhiều quá các bạn, nên nó rất là hung dữ. Này thì mình phải nhẹ nhàng với nó thôi, hết sức nhẹ nhàng. Wow, rớt bánh tổ bên trong rồi. Mình làm sức rớt ra hết rồi các bạn. Ong nó đang rất là hung dữ đây.
rớt ra hết rồi. Đây không biết có dập con chúa không nữa các bạn, để chút mình sẽ tìm lại sau. Thì cái phần nhộng này nó nở con non hết rồi, chứng tỏ cái tổ này nó ở cũng khá lâu rồi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái phần bánh tổ này mình gắn vô trong cái cầu nhộng này thôi các bạn. Cái này thì mình canh sao nó vừa là với cái cầu ong này là được. Nếu mà cái đàn này mình phát hiện sớm thêm một chút, với lại mình có cầu nhộng á, thì mình sẽ bỏ cầu nhộng vô, mình bỏ những cái thao tác này đi, nó sẽ không có làm dập ong non, với lại cái đàn ong mình nó sẽ phát triển mạnh lắm. Còn nếu mình làm theo kiểu này thì nó hơi mất thời gian các bạn, hơi lâu chút. Mình sẽ dùng dây chuối để cột lại, các bạn có thể sử dụng dây ni lông cũng được, mình thì có gì sử dụng nấy thôi các bạn. Cách này thì mình áp dụng cho những cái đàn ong mà nó tự bay về làm tổ mà mình chưa có cầu nhộng á, tức là mình mới nuôi lần đầu tiên á. Còn nếu mà các bạn nuôi mà có 1-2 đàn rồi thì rất là thuận tiện. Khi mà nuôi ong mật này thì mình có 1-2 đàn mình nuôi thì nó thuận tiện hơn rất là nhiều các bạn. Có thể là mình đổi cầu nhộng cho những cái đàn yếu nè, hoặc là mình viện thêm ong thợ cho đàn phát triển nhanh các bạn. Rất là, nếu mà các bạn mà nuôi ít quá thì 1-2 đàn thì nó yếu, là mình không có bù lượng ong non cho nó được thì nó sẽ rất là dễ bốc bay. Mình làm sao cho cái bánh tổ này nó dính trong cái khung cầu này, cố định được là được. Trong khoảng 1 hoặc 2 ngày là những con ong nó sẽ lấy sáp nó hàng lại, dính lại hết. Lúc đó thì mình tha hồ mà thăm ong, hoặc là mình viện cầu khác vô cũng rất là dễ luôn. Cái này thì mình sẽ cắt cái phần cục mặt trên đi, để cho phần ong non nó đây, mình để giữ cho phần ong non nó được nguyên các bạn. Sau khi mình cột cố định xong rồi mình sẽ quay ngược lại các bạn. Mình cắt vô trong những cái cầu nhộng nè, để luồn cái dây kẽm vô phía trong giữa cái bánh tổ. Sau này tiện cho cái việc để mình vũ cầu ong ra để mình lấy mật á, nó sẽ không bị rời bánh tổ ra, không bị xức bánh tổ ra. Cái này thì cũng rất là nhiều người chia sẻ rồi, mình thì cũng chia sẻ đến các bạn mới nuôi thôi, tham khảo với lại các bạn xem cho vui thôi. Rồi như vậy thì mình chỉ việc bỏ trở lại cái thùng ong thôi các bạn.
Nhưng mà cái cầu này mình sửa nhiều quá rồi, mình sẽ vũ một cái cầu của đàn khác qua, mình bỏ vô cái thùng này. Còn lấy mấy cái cầu này, sữa này mình bỏ lại cái thùng cũ á, cho những con ong cũ nó xây lại cho nhanh hơn. Này bây giờ còn một cái bánh tổ cuối cùng thì mình sẽ bỏ một cái cầu này vô để cho con ong nó xây trở lại các bạn. Với một chút mình sẽ vũ thêm một cái cầu ong mới bên kia nữa bỏ vô chung. Cái này mà các bạn có làm giống như mình vậy thì mình chắc ăn nhất là mình bắt con ong chúa mình nhốt lại, còn không thì mình có cầu nhộng rồi thì mình khỏi cần phải nhốt ong chúa luôn các bạn. Đây, bánh tổ này khá to luôn, mặt đầy vết nắp hết rồi. Thì mình mới vừa vũ một cái cầu ong ở thùng bên kia các bạn. Cái thùng mà lúc trước mình có quay chia sẻ đến các bạn về cách mình thu hoạch mật ong á. Này là cái dấu mình cạo mật hết rồi, bây giờ nó xây trở lại, xây ô lăng trở lại. Nếu mà các bạn có cái cầu nhộng giống như vậy thì mình chỉ việc bỏ vô thôi, mình không cần mình phát hiện cái tổ mà nó mới ở vô lần đầu tiên các bạn, mình bỏ cầu nhộng này nó có ong thợ già và ong non và có mật có phấn trên này thì mình bỏ vô là con ong nó xây lại rất là nhanh. Còn cái này mình thấy cái tổ này nó đã lâu rồi, nó có bánh tổ rồi, mình sửa vậy thì nó hơi mất thời gian chút xíu thôi các bạn. Nếu mà các bạn mà tìm con ong chúa trong này mình nhốt lại được thì nó sẽ an toàn hơn, còn không thì mình để như vậy luôn cũng được. Còn các bạn không có cái cầu nhộng này thì bắt buộc phải tìm con ong chúa để nhốt lại các bạn. Tại vì mình sửa cái bánh tổ bên trong nè, mình cắt rồi mình làm dập ong non rất là nhiều, nên cái đàn ong nó rất là dễ bốc bay. Cái tổ này mình để nó ổn định 1-2 ngày nó xây lại im rồi thì mình mới thả chúa ra được. Nếu mình nhốt chúa thì mình để ít nhất cũng phải 2 ngày sau mình mới thả ra được. Thả ong chúa ra rồi mình sẽ cắt những cái sợi dây trên này ra, cắt những dây chuối mà mình cột vô bánh tổ á. Còn các bạn mà có bánh tổ sẵn vậy thì rất là tiện luôn, mình chỉ việc bỏ vô là mình để cho đàn ong nó xây lại thôi, không cần phải nhốt chúa luôn. Lúc này thì mình động tổ đàn này thì nó rất là hung dữ, tại mình sửa dập cái tổ nó các bạn, cắt bể mật rồi ra nó rất là dữ luôn, mình phải nhẹ nhàng nữa. Mình cũng canh theo cái lượng ong trong cái thùng này mình bỏ cầu ong các bạn. Nếu mà mình cái tổ mà nó nhỏ quá mình bỏ cái cầu ong mà nhiều ong thợ quá trong này, cái con non nó nhiều quá thì nó bảo vệ con non không hết á, ong thợ nó bảo vệ con non không hết á, rất dễ bệnh thúi ấu trùng. Còn nếu mình canh nó đều ong với nhau á, tại mới nãy mình cắt cái cầu ong kia mình thấy nó cũng khá nhiều nên mình bỏ cho nó một cái cầu này cũng nhiều ong thợ luôn để cho nó mau phát triển trở lại thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đậy thùng ong lại chờ
Khoảng 2 ngày sau thì mình sẽ ra mình cắt bỏ các phần dây chuối phía trên này. Cái này thì mình làm một cái miếng ván ngăn bằng giấy cắt tông luôn các bạn, mình dán băng keo lại thôi, rất là đơn giản thôi. Mình che lại vậy thì cái đàn ông mình nó sẽ không xay cái bánh tổ nó dư ra ngoài. Rồi mình chỉ đậy lại thôi, đậy lại như cũ thôi các bạn. Đây mình làm động tổ nó bay ra ngoài rất là nhiều. Cái này chút nó nghe mùi nó sẽ quay trở về vị trí cũ thôi các bạn. Video mình đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.